Đừng thổi tắt nến người ta, chỉ vì thắp sáng phồn hoa cho mình. Muôn sao đều được lung linh, mới nên vũ trụ vạn hình đẹp tươi. Chớ nên làm đắm thuyền người, để thuyền ta được thành thơi giữa dòng. Trời thong dong, nước thong dong, thiên hà lũ trổ tại lòng hẹp thôi.